Hey Nga, how are you? I'm good, thanks, Cheryl. Do you know that a lot of people, they don't like cooking because they don't want cleaning their cookwares. So today we'll show you how easy it is to clean our Saladmaster Cookware, especially the frying pan. So this is the electrical cookware that we use for the fried chicken. Kính chào quý vị. Rất là nhiều người không có thích nấu ăn, tại vì cái phần nấu ăn á, thì nó có khi nó dễ, nhưng mà sau khi đó là mình phải chùi và chà những cái nồi. Thì trong cái mục này á, Cheryl với là Nga sẽ chia sẻ cái cách thức mà mình chùi và rửa cái nồi Saladmaster. Nó rất là dễ. Tại khi mà đồ ăn nó dính trên đây á, thì thật ra nó không có dính thấu vô trong cái nồi. Tại vì cái nồi nó làm bằng cái nguyên liệu mà cái mặt của cái nồi nó liền. Thì nếu mà nó có bị cháy đó thì cái phần cháy nó nằm ở trên chứ nó không có vô trong cái nồi. Okay, so we cooked the fried chicken in here a while ago, and we put hot water after we remove the chicken and soak it for about 10 to 15 minutes. And now it's time to remove the water. Okay, so we can show you how to clean. Hồi trưa thì Nga với Cheryl nướng gà trong đây, thì mình làm gà chiên giòn. Thì sau khi đó cái phần gà nó dính một chút xíu. Khi mà cái chảo nó còn nóng đó, là Cheryl để vô 1-2 ly nước, trong khi đó đậy cái nắp lại. Thì sau 10 đến 15 phút đó, thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn sẽ clean cái này ra sao. Okay, so after you remove the water, just to show how easy it is to remove those chicken bits in there, just use a wet paper towel. Sau khi mình đổ cái nước ra đó, thì bây giờ mình có thể lấy một cái miếng giấy bằng khăn, hoặc là mình có thể dùng cái sponge ở trong cái sink thì mình có thể chà ra. Nhưng mà Cheryl đang chỉ cho mình thấy là nó rất là dễ, nó không có dính vô cái nồi mà nó nằm ở trên cái mặt trên của cái nồi. Sau khi mình làm cái phần này đó, thì mình có thể đem qua cái sink, rồi mình có thể rửa bằng xà bông với nước nóng bình thường, hoặc là mình có thể để trong cái máy rửa chén. So of course we'll still have to clean it properly, and you can use any kind of scrub or sponge that you have, any dishwashing liquids that you have as well. So we will just wash it, and the next step is to show you how to keep it shiny. So after we wash it, anyway, you don't need to always make it really shiny and use this one, probably once a week, but just to show you how to do it. So while it's wet like this, after washing, just put a little bit of powder. Sau khi mình đã rửa cái nồi hay tráng cái nồi rồi đó, thì thật ra mình có thể dùng cái bột này để làm cho cái mặt của cái nồi nó bóng lên. Tuy nhiên cái phương pháp này là mình không có cần phải dùng thường xuyên, nhưng mà nếu mà những ai thích cái nồi cho nó bóng, cho nó nhìn thấy sạch, nó đẹp đó, thì mình có thể làm đây. Khi mình rửa xong rồi thì còn một chút xíu nước nó còn trong đây, thì mình thả cái bột này. Cái bột này khi mà các bạn sở hữu một cái bộ của trong công ty đó, thì công ty nó sẽ cho mình một cái chai bột này để mình làm bóng lên cái nồi. Yeah, and that's how simple it is. You just have to rinse it later, and then it will go back to its original shine. This is an 8-year-old electric skillet, and imagine an electrical that has a lifetime warranty. And if you really want to clean it properly, probably once a year, you can remove the screws in the feet here. 2 screws there, remove so you can easily clean. Use the powder on the outside as well. Mình có thể dùng con ốc đặng tháo cái phần này ra. Thì sau khi đó mình có thể dùng cái bột này đặng mình chùi và chà nó kỹ hơn vòng vòng ở đây. Nếu mà nó đóng, nó dính rất là đen á, thì nó có một cái phương pháp khác. Thì mình có thể xịt một cái bột rồi mình để đó 5-10 phút thì nó cũng ra. Thì nó sẽ trở thành bóng lưỡng giống như cái nồi mới mua. Okay, so let's rinse it so you can see. So after we wash and dry up completely, this is how it looks like now. Wow, look at that, back to its original shine. And sau khi mình thả cái bột vô rồi mình chà nó rồi rửa nó, thì cái nồi đó nó trở thành rất là bóng lưỡng, giống như là khi mình mới mua đầu tiên. I just wanna say it again that even if you wet this part, some people are so scared of getting it wet. It's fully immersible in water, so no need to worry. The only thing is you have to dry up before you plug it again. Mình muốn nhấn mạnh một cái điểm rất là quan trọng. Mặc dù cái này là cái chảo điện, nhưng mà khi các bạn rửa ở nhà đó thì nước nó vào đây không có sao. Nhưng mà trước khi mình cắm điện vô thì mình lưu ý là mình có thể chùi nó một chút xíu bề ngoài, bằng cho nó khô. Okay. And in 5C Marketing here in Perth, we are committed to serving our customers. So if you find it hard to clean, you burn your cookware, you don't know how to make it shiny again,
we are here. Send us a message. We have a website and Facebook as well is there. So just send us a message and we will go to your house absolutely free. Of course, if you are here in Perth or in the regional area, we have consultants too. Nếu mà quý vị đã sở hữu một bộ mà quý vị cảm thấy là có lúc mà mình chùi cái nồi nó không có ra, hay là mình lỡ bị khét mà mình không có biết cái phương pháp giải quyết, thì xin quý vị liên lạc Cheryl hay là công ty Saladmaster 5C Marketing. Nếu mình ở Tây Úc thì công ty nó sẽ cho một người đến nhà mình tặng giúp mình chùi cái nồi cookware. Tại vì chúng tôi rất là quý những khách và muốn giúp đỡ các quý vị tận tình. Okay, and thank you so much Nga for joining me in this video. And if you like this video and you find this useful, please don't forget to hit like and subscribe. Nếu mà quý vị thích những cái video mà Cheryl với Nga đã tạo ra và muốn theo dõi cái công trình của công ty Saladmaster ở Tây Úc và dòng thế giới, xin vui lòng theo dõi trên YouTube Saladmaster Perth 5C Marketing. Xin cảm ơn quý vị. Thank you for watching. Bye.